Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 65, sau khi Vương Lâm chạy trốn tới một nơi khác thì liền bám theo hai tên người của Đại La Kiếm Tông đi tìm bảo vật trong một cái hang động. Lúc này, ngay khi tên lục sư đệ của Đại La Kiếm Tông bị tiên thú trong hình hài ấu trùng lúc nhúc màu vàng truy đuổi, hắn ta đã vô tình chạy qua chỗ Vương Lâm. Cũng vì vậy, vị trí của Vương Lâm đã bị bại lộ. Rất nhanh, đám tiên thú kia đã liền lao tới và vây quanh người anh ấy. Đối diện với nó, Vương Lâm ngay lập tức bỏ chạy. Vừa đi, đám du hồn cũng được anh ấy đồng thời phóng thích cùng đám tiên thú kia va chạm. Cứ như thế, Vương Lâm phóng như bay bên trong hang động, cuộc giao tranh làm đất đá ầm ầm rơi xuống chặn lại đường đi của tiên thú. Sau một hồi, khi đã cảm thấy an toàn, Vương Lâm mới dừng lại. Thế nhưng cũng đúng lúc đó, cái tên lục sư đệ kia cũng đi ra, thanh âm vang lên nói: "Đạo hữu, bây giờ trong động phủ, e rằng chỉ còn ta và ngươi. Đạo hữu không đi tìm đường ra ngoài, vì sao phải đến chỗ tại hạ? Tại hạ là Tôn Lôi, ta không phải người của Đại La Kiếm Tông mà chỉ trà trộn vào thôi. Đạo hữu, trong động phủ kia có 3 vật quý, đạo hữu đã lấy được cái nào chưa? Vẫn chưa. Đạo hữu có muốn cùng ta phối hợp hay không? Ta vì sao phải liên thủ với ngươi? Tại hạ chỉ cần kiếm tiên, còn lại 2 vật cho ngươi, ngươi thấy thế nào? Ta không có hứng thú. Đạo hữu, ngươi muốn cái gì? Ta muốn có tẩy linh hồ. Thứ đó ta không thể đưa ngươi, đây là tẩy linh mộc, công dụng của nó giống như tẩy linh hồ, giúp ngươi hấp thu tiên giới khí." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu. Sau đó, theo Vương Lâm ra hiệu, hai người cũng mau chóng hướng về phía hang động lúc trước mà bay đi. Khi đến hang động, Tôn Lôi cũng liền dùng phui kiếm của mình tấn công vào hang ổ của tiên thú ở trên vách tường. Thấy vậy, tiên thú liền lao ra truy đuổi hai người. Đối diện với tình huống nguy hiểm, Lôi Oa liền xuất hiện rồi há cái miệng rộng. Tức thì, một quả lôi cầu liền phóng ra tiêu diệt không ít tiên thú. Tuy nhiên, đám tiên thú kia rất đông, bởi vậy một cuộc chiến cũng diễn ra vô cùng quyết liệt. Sau một hồi, trước đám tiên thú mạnh mẽ kia, Vương Lâm cùng Tôn Lôi đành phải bỏ chạy. Khi hai người tách ra, đám tiên thú liền đuổi theo Tôn Lôi. Nhân cơ hội đó, Vương Lâm cũng liền gối xuống hấp thu linh khí khôi phục lại. Một lát sau, anh ấy mới tới chỗ mà cả hai hội họp. Khi Tôn Lôi trở lại, chỉ thấy hắn ta đã mang bộ dạng tả tơi. Thế vậy, Vương Lâm liền nói hắn hãy tu luyện hồi phục lại. Nghe vậy, Tôn Lôi lập tức ngồi xuống thổ nạp. Đến khi hắn ta tỉnh lại, cả hai đã lại một lần nữa đi tới cửa động khi trước. Đến đây, Tôn Lôi liền lấy ra một cây quạt rồi đánh lên vách tường một đạo băng tuyết phong bế nơi này lại. Sau đó, hắn ta nói Vương Lâm ở ngoài chờ mình. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, thế nhưng anh ấy biết tên kia định chơi xấu, vì thế đã dùng ý cảnh của mình phá đi một chút băng tuyết của Tôn Lôi. Còn tên kia, hắn ta nhanh chóng đi vào, sau đó hướng về vị trí của 3 món bảo vật. Ngay lập tức, bàn tay liền nắm lấy thứ kia và nhấc lên. Đáng tiếc, hắn không thể nhấc được, đến khi phong ấn bị phá vỡ, trên vách tường, tiên thú đã bay ra tấn công hắn. Tới đây, Tôn Lôi đã cảm thấy nguy hiểm đến tính mạng, hắn liền tự bạo một hạt châu trong đại não để chạy trốn. Cũng bởi vậy, khi vụ nổ bạo phát, cái động kia cũng liền sập xuống. Bên ngoài, Vương Lâm cũng nhân cơ hội lấy đi một món bảo vật rồi cấp tốc chạy đi. Đến khi ra khỏi cửa động, Vương Lâm không nhịn được mà trên miệng thổ huyết. Đảo mắt nhìn quanh, anh ấy nhìn thấy toàn bộ đã sụp xuống. Rất nhanh, Vương Lâm đã tìm một phiến đá rồi mau chóng ngồi xuống thổ nạp. Đồng thời vào lúc đó, anh ấy cũng đem du hồn ra để nó bảo vệ mình. Thấy vậy, đám người phía xa cũng liền chú ý tới Vương Lâm, trong đó xuất hiện một người, đó chính là Sắt Hổ, người của Cự Ma tộc. Bất chợt, trong lúc Vương Lâm đang tu luyện thì một tên áo xám nguyên anh hậu kỳ đã ra tay. Ngay lập tức, một quả cầu xuất hiện rồi phóng về phía trước. Thấy nguy hiểm, đám du hồn của Vương Lâm cũng lập tức gào thét rồi nhào tới hỏa cầu kia cùng nó va chạm. Tới đây, mà tên tu sĩ áo xám kia biến sắc. Rất nhanh, hắn ta đã liền lấy ra cái tiểu đỉnh để rời khỏi nơi này thì đột nhiên phía xa, Vương Lâm mở mắt. Ngay sau đó, anh ấy liền thi triển ra một bàn tay cách không đánh thẳng về phía đối thủ. Thấy vậy, tên tu sĩ áo xám chỉ kịp cầm tiểu đỉnh kia chắn trước người. Khi đòn công kích của Vương Lâm đánh tới, hắn liền bị chấn bay. Cảm giác nguy hiểm, hắn ta cũng liền bỏ chạy về phía xa. Đáng tiếc, đám du hồn của Vương Lâm khi trước lôi ra lại quá đông. Chỉ trong nháy mắt, khi quả cầu tan vỡ, đám du hồn liền đuổi theo tên kia, cuối cùng xé tan thân thể hắn ta, khiến tên tu sĩ kia cứ thế bỏ mạng tại chỗ. Làm xong, Vương Lâm mới chậm rãi đứng dậy rồi thu du hồn lại. Thấy vậy phía xa, Sắt Hổ đi về phía Vương Lâm cười lớn nói: "Đạo hữu, vì cớ gì mà ngươi phải chật vật như vậy? Tiên giới toái phiến sụp đổ. Ngươi có thể chạy ra cũng không phải kẻ tầm thường, tại hạ là Cự Ma tộc Sắt Hổ, bội phục. May mắn mà thôi, tại hạ Tăng Ngưu." Nghe vậy, Sắt Hổ chợt lắc đầu, hắn ta đã nghe thấy cái tên này từ đâu đó. Một lát sau, hắn ta mới nhìn Vương Lâm nói tiếp: "Tăng huynh, ngươi và ta cùng đến từ Chu Tước Tinh, xin trợ giúp một tay." "Sắt Hổ, huynh có chuyện gì, cứ nói đi đừng ngại." Nghe Vương Lâm nói vậy, Sắt Hổ gật đầu, hắn ta liền lấy ra một cái ngọc giản rồi đưa cho Vương Lâm bảo anh ấy nhìn xem. Thấy thế, Vương Lâm cũng nhận lấy, dùng thần thức nhìn qua một lượt, anh ấy thấy bên trong ngọc giản xuất hiện một cái đầm lầy rộng lớn, chính giữa nó có một cái quan tài, bên trên cắm 3 thanh tim kiếm. Xem xong, Vương Lâm cũng liền đưa nó trả lại cho Sắt Hổ. Đến đây, Sắt Hổ liền nhìn Vương Lâm nói:
Tằng huynh, nơi này là do người của tộc ta phát hiện ra. Tuy nhiên, khi đó tên kia không đủ sức, bởi vậy hắn ta không thể làm gì. Cách nhiều năm như vậy, nơi đó sợ là đã sớm có người phát hiện rồi. Không có khả năng, ta cam đoan với huynh, nơi đó vẫn chưa ai phát hiện. Chỉ có 2 người chúng ta thế này thì sợ rằng rất khó thành công. Ta có hẹn thêm một người nữa, 3 người cùng đi, tỷ lệ thành công tăng lên không ít. Việc này tại hạ không thể trả lời ngay được, để ta suy nghĩ mấy ngày đã. Tằng huynh, nếu như huynh đồng ý thì 1 tháng sau hãy đến địa điểm tại hạ đã đánh dấu bên trong ngọc giản, ta chờ huynh. Dứt lời, Sất Hổ đưa cho Vương Lâm một cái ngọc giản rồi liền ôm quyền xoay người rời đi. Còn Vương Lâm, ngay khi người kia biến mất, anh ấy cũng liền đi vào nơi truyền tống của Đại La Kiếm Tông rồi ngồi xuống tu luyện. Một hồi lâu sau, khi thương thế đã hồi phục, Vương Lâm cũng liền bỏ những thứ mình lấy được bên trong đậu phủ kia ra xem thử. Trong đó, thứ quý báu nhất chính là một cái tiên khí phòng ngự. Ngay lập tức, thân niệm của Vương Lâm cũng liền dung nhập vào nó. Tới đây, hàng loạt thông tin cũng liền xuất hiện trong đại não Vương Lâm. Thì ra, khối hài cốt bên trong đậu phủ kia chính là Thiên Bảo Thượng Nhân, người này chuyên nghiên cứu pháp bảo. Bởi vậy, lão đã lưu lại phương pháp chế tạo xạ thần xa cùng địa điểm cất giấu nó lên thiếp phiến để lưu giữ lại cho người có duyên. Biết được thông tin này, Vương Lâm cũng liền thu thứ này lại. Sau đó đứng dậy, anh ấy cũng liền đi tìm đậu phủ của Thiên Bảo Thượng Nhân. Không lâu sau, từ trong trận pháp dịch chuyển đi ra, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở tại một vùng đất hoang tàn. Thế nhưng, đảo mắt nhìn quanh, Vương Lâm vẫn không thấy giống với những gì miêu tả trên thiếp phiến. Bởi vậy, anh ấy lại tiếp tục đến những địa phương khác và tìm kiếm. Thế nhưng, đang trong lúc Vương Lâm đi tìm đậu phủ thì anh ấy đã vô tình phát hiện phía xa có 2 tên tu sĩ đang đuổi nhau. Lúc này, người đang bị truy đuổi phát hiện ra Vương Lâm, hắn ta hô lớn nói: "Đạo hữu, cứu ta với!" Thấy vậy, người phía sau bàn tay khẽ động. Ngay sau đó, hắn ta liền một chưởng đánh về phía người kia. Thế nhưng, trong khoảnh khắc nguy hiểm đó, rất may, tên kia đã kịp thuấn di rồi xuất hiện bên cạnh Vương Lâm nói: "Đạo hữu, người này đoạt tiên khí kết tinh của ta, nếu ngươi trợ giúp, ta sẽ chia cho ngươi 1/2." Nghe vậy, Vương Lâm không thèm đáp mà cứ thế quay đầu rời đi. Thế nhưng, tên kia lại một lần nữa gọi với theo nói: "Đạo hữu, mong ngươi hãy nể tình đồng hương Chu Tức Tinh giúp ta lần này. Việc của 2 người các ngươi đừng lôi ta vào, còn đi theo ta thì đừng trách ta vô tình. Ngươi đã không muốn giúp đỡ, vậy thì ta sẽ đem phiền phức cho ngươi." Dứt lời, hắn ta liền cầm kết tinh ném về phía Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm dùng tâm niệm, thứ kia liền phóng về phía tu sĩ đang cần nó. Đến đây, hắn ta kinh ngạc nhìn Vương Lâm nói: "Đa tạ, tại hạ là Tư Mã Vân của Quỳ Thủy phái, không biết đạo hữu là..." "Ta, Tằng Ngưu." "Tằng đạo hữu, tại hạ đã tìm kiếm nơi này mấy ngày cũng không thấy tiên khí, người có bản đồ truyền tống không? Ta cùng ngươi trao đổi." Nghe vậy, Vương Lâm cùng tên Tư Mã Vân đồng thời xuất ra bản đồ, sau đó cả hai cùng nhau trao đổi với nhau. Làm xong, tên kia nhìn Vương Lâm nói: "Tằng đạo hữu, nếu sau ngày có cơ hội đi đến Toái Nhân Tinh, tại hạ nhất định sẽ hậu đãi, cáo từ." Dứt lời, người này liền rời đi. Còn Vương Lâm đảo mắt nhìn bản đồ mà mình vừa nhận được, anh ấy rốt cuộc cũng phát hiện ra nơi giống với miêu tả trên thiếp phiến. Rất nhanh, anh ấy cũng chọn nó làm địa điểm tiếp theo. Và liệu rằng Vương Lâm có tìm được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 66 tinh nghịch các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!